Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh bột mì chiên giòn nè. Bánh cam rán dùng hoàn toàn từ bột mì mà bánh nó giòn xốp và để cả ngày nó cũng không có bị mềm. Với nhân bên trong là thịt nè, lại chống ngán nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên là mình dùng 300g bột mì đa dụng ha. Mình có tiếp một cái trứng gà, một muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối và nửa chén thịt nạc xay, nửa cái củ sắn, một ít nấm mèo mình ngâm nước trước cho nó nở và hành lá nữa ha. Gia vị thì mình có muối, đường, hạt nêm và tiêu, mỗi thứ một ít thay cho nó vừa ăn. Rồi cho hết 2 chén bột mì đa dụng vào thau, muối và đường. Trộn sơn cái, mình cho đường vào là cho cái lớp bột chiên lên nó vàng ngọn và nó đậm đà. Thêm vào đây 200ml nước sôi ha. Nước vừa sôi các bạn cứ cho hết vô luôn. Mình trộn vậy để cho bột nó nhanh nở, cũng như là giúp cho bánh của mình nó giòn xốp, nó không có bị cứng. Để cả ngày nó cũng giòn ngon và không bị mềm. Trộn thật là đều lên. Rồi đập cái trứng gà cho vô. Trứng này cũng nhỏ thôi, không có lớn quá đâu. Các bạn trộn đều lên. Cho trứng vào cũng giúp cho bột của mình nó ngon hơn nữa đó. Nó giòn và nó béo. Rồi thêm vào đây muỗng canh dầu ăn. Các bạn sẽ trộn đều lên cái phần dầu một cái nữa ha, rồi cái mình cho nó nguội bớt á. Rồi mình hãy dùng tay mình nhồi để cho nó quyện thành khối. Bột mà gặp nước sôi thì bột của mình nó sẽ mềm dẻo và nó dai dai hơn, nó dễ đàn hồi hơn so với các bạn làm bằng nước nguội bình thường. Mình nhồi xong rồi nè. Bây giờ các bạn sẽ đậy kín lại ha, mình chờ 15 phút. Bây giờ đi làm phần nhân luôn. Sắc cái củ sắn, nửa cái củ sắn nhỏ nhỏ thôi ha, đừng có lớn quá nó dư á. Sắc hạt lựu lại cho nó đều đều. Càng nhỏ thì phần nhân vào trong bánh nó càng ngon á. Bánh cam mặn là mình làm phải nhỏ nhân. Nấm mèo cũng ngâm nở mềm rồi mình cũng sắc hạt lựu nhỏ nhỏ luôn cho nó đều đều, có nấm thì nó giòn. Hành lá một chút nữa mình nêm vào trong phần nhân, nó sẽ thơm. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Băm phần tỏi và cái gốc hành các bạn cho vào phi thơm luôn ha, cho nó dậy mùi lên. Tiếp theo cho thịt vô xào. Thịt này mình dùng cái loại thịt nạc dăm nè, cho nó có mỡ mỡ và nó mềm. Khi mà thịt săn thơm cho tiếp củ sắn vô. Củ sắn sắc ra là khoảng chừng nửa chén á. Các bạn cũng xào với lửa lớn cho nó đừng có bị ra nước phần nhân. Cho tiếp phần nấm mèo vô. Rồi bây giờ sẽ nêm cái gia vị hồi nãy ha. Muối, đường, hạt nêm và tiêu nè. Các bạn đừng có nêm mặn quá nha, vừa vừa thôi, ăn nó sẽ ngon hơn. Rồi cuối cùng là cho hành lá vô. Xóc đều một cái nữa là tắt bếp được rồi. Phần nhân mình để lửa lớn cho nên là nó không có bị ra nước đâu, nhưng nó khô quá. Quay trở lại bột để 15 phút là được, cho bột nó nở một chút xíu á. Cũng cho cái lớp bột của mình ở bên ngoài nó mịn hơn. Làm nước sôi thì không có cần phải để lâu ha. Còn nếu các bạn mà làm bằng nước lọc bình thường là phải để nửa tiếng bột nó mới nở được. Bây giờ mình sẽ gập bột để cho phần da nó láng. Bột ở bên ngoài nó sẽ láng mịn vậy nè, khối bột sẽ không có bị dính tay. Bột nó hơi mềm mềm ha, thì bánh của mình nó mới giòn xốp. Còn các bạn làm mà nó khô quá là nó sẽ bị giòn cứng. Dàn mỏng ra rồi bây giờ mình sẽ cho nhân vô nè. Cái bánh cam mà làm bằng bột mì rất là dễ, nó sẽ không có bị nổ khi mà mình chiên. Và bột bảo đảm nó sẽ giòn. Còn làm theo kiểu bánh cam mà bột nếp thì nó giòn dẻo. Nhưng mà các bạn chiên không đúng là nó dễ bị nổ lắm và nó nứt á. Còn làm kiểu này thì không bao giờ nứt luôn. Bánh giòn và cái tạo hình nó cũng tròn nữa, nó không có bị bể. Vo xong hết rồi thì bây giờ mình phủ thêm chút xíu bột mì ở bên ngoài nữa để mình chiên cho nó giòn nha. Cái lớp bột của mình nó sẽ hơi mềm mềm á. Các bạn phủ vậy nè, nó cũng không có bị dính nữa. Phủ đều hết một lớp áo ở bên ngoài. Thì mình làm hết xong rồi cái hãy đem đi chiên. Cái lớp bột áo này sẽ giúp cho bánh của mình nó giòn á. Mình chiên nó không có bị chảy xệ. Cái phần bánh này nếu mà mình không chiên hết, các bạn có thể để vào trong hộp cất tủ đông, khi nào ăn mình lấy ra mình chiên cũng được ha.
Dầu nóng sôi thì mình sẽ thả bột vô. Các bạn để mức lửa trung bình thôi ha, để cho bánh của mình nó chín từ từ, nó sẽ giòn. Dầu vừa sôi á là mình thả bánh vô liền được rồi. Thả vô hết luôn, mình chiên một lần luôn. Bánh này nó sẽ không có bị nổ đâu, nên các bạn cứ để mức lửa trung bình mình chiên, không có cần phải để lửa nhỏ, nó lâu lắm. Chiên khoảng 7-8 phút á, nó mới vàng. Xay cái ha. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết với Shopee á. Mời các bạn bấm vào ảnh kênh, chuyển đến cửa hàng xem nhiều sản phẩm, lựa chọn giá cả phù hợp và mua ủng hộ mình nha. Hoặc là bấm vào phần mô tả video, sẽ để đường link sản phẩm, các bạn cũng có thể chọn mua. Mình thả vô hết xong rồi, bây giờ mình sẽ trở sơn cái cho nó chín vàng đều. Nếu mà cái chảo có hơi chật á, các bạn có thể chia ra làm 2 lần để chiên. Còn chảo lớn thì chiên luôn một lần cũng được. Mình chiên chút xíu thì bắt đầu nó vàng và nó giòn. Mình thấy nó hơi chật tại nó nở ra đó, nên là vớt ra bên ngoài bớt một phần, rồi chiên cái phần này cho nó vàng. Bây giờ nó giòn và nó vừa mắt thì các bạn vớt lên nha, mình để qua bên kia cho nó ráo dầu. Bánh ráo dầu quá thì nó mới giòn ngon. Phần bánh đã chiên xong rồi nè, tròn quay không có bị nứt, cũng không có bị nổ và không có bị xì phần nhân ra bên ngoài nữa. Nó tròn đều luôn á, vàng ươm. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái món bánh cam rán với bột mì, nhân thịt và củ. Vừa giòn vừa ngon và mình để cả ngày nó cũng không xẹp. Nhưng mà nó sẽ không bị cứng, giòn và giòn xốp. Cái nào cũng rất là ngon luôn. Còn các bạn làm bằng bột nếp á, chiên không khéo là nó sẽ bị nứt và nó phình cái phần bột ra. Làm kiểu này rất là hấp dẫn ha, không hề bị nứt, không bị phình. Bên trong là nhân thịt và nấm, thêm củ sắn nữa, ăn nó giòn giòn, nó không có ngán. Nhân thịt mặn mặn á, thì các bạn ăn được nhiều hơn so với mình làm nhân ngọt. Nhưng mà nếu mà thích nhân ngọt á, thì các bạn xên đậu xăm khô rồi cái mình làm phần nhân đậu xăm cũng ngon nữa ha. Làm á thì dễ lắm các bạn, với cái mẹo này á, dù là mình mới làm lần đầu cũng sẽ thành công, không hề bị chai gì hết. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn nha. Ở đây á, là mình dùng 280g bột mì đa dụng ha. Tiếp theo mình có là nửa muỗng cà phê baking soda, 1 muỗng cà phê baking powder là bột nở á, 2 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê muối, 1 cái trứng gà nhỏ và 1 muỗng canh dầu ăn, 150ml nước ấm nhẹ nhẹ thôi ha. Trứng gà các bạn sẽ cho vào trong thau nè. Đường và muối mình cũng cho vô luôn. Mình khuấy sơn cái. Nếu mà các bạn dùng cái trứng lớn á, thì mình dùng nửa cái thôi ha. Khuấy ra rồi các bạn lấy nửa cái thôi. Ở đây mình dùng trứng gà ta. Cho hết cái lượng nước đã chuẩn bị vô. Các bạn cũng khuấy đều lên cái. Rồi thêm 1 muỗng canh dầu ăn. 280g bột là khoảng 2 chén, chén lưng thôi ha. Đây mình dùng cái loại bột này nè, các bạn dùng hiệu nào cũng được hết. Nửa muỗng cà phê baking soda, 1 muỗng cà phê baking powder. Trộn đều tất cả lên nha. Cái phần bột nở và cái phần muối nở là mình cho kết hợp để giúp cho bánh của mình nó nở và nó có rễ tre. Động tác duy nhất các bạn chỉ cần đè ấn bột thôi, không có cần phải nhồi. Nhồi sẽ làm cho những cái sợi protein ở trong bột nó sẽ bị chai. Các bạn ấn vậy nè, mỗi một lần vậy là mình ấn khoảng 5 phút ha. Gặp bột lại các bạn đè nó xuống, giúp cho các sợi protein nó giãn nở á, thì bánh của mình nó dễ nở ngon ha. Cứ làm tương tự, gặp bột lại một cái mình đè xuống cho nó dẹp ra. Mình gặp lại tiếp ha. Mình thấy cái cách này rất là đơn giản, mình đã áp dụng và thành công nên là chia sẻ đến cho mọi người, ai cũng sẽ có được món bánh ngon. Đậy kính mình chờ 10 phút. Sau 10 phút để cho bột của mình nó mịn hơn, bây giờ các bạn vẫn tiếp tục cái động tác đó, ấn bột xuống. Bột nó sẽ hơi mềm mềm, nó không có bị khô đâu. Một chút bột của mình nó mịn lắm.
kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết với Shopee á, thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh, chuyển đến cửa hàng xem nhiều sản phẩm, nếu mà thấy phù hợp giá cả thì mua ủng hộ mình với ha. Mình làm tiếp lần 2 rồi đậy lại chờ 10 phút nữa. Đây là lần thứ 3 nè. Các bạn thấy phần bột của mình rất là mịn này ha. Mình không có cần phải làm lâu quá, mỗi một lần khoảng vài phút thôi. Cứ đè đè nó dẹp xuống rồi cái mình gập bột lại. Mình gập vậy nè, bột bắt đầu nó sẽ mịn nè, cái phần da bên ngoài nó láng bóng. Làm đến khi nào mà các bạn thấy nó láng và nó mịn vậy là được rồi. Mình đã làm 3 lần, mỗi một lần từ 3 cho đến 5 phút gập bột. Rồi bây giờ các bạn sẽ quấn cái màng bọc cho kín. Bột của mình nó sẽ hơi mềm ẩm và rất là mịn luôn ha. Không có cần nhồi, chỉ cần một động tác duy nhất thôi, bánh dễ thành công lắm. Rồi bây giờ chỉ việc là các bạn để vào ngăn mát tủ lạnh để mình ủ lạnh qua một đêm. Sau khi qua một đêm thì bây giờ mình rải cái bột khô vào tấm thảm nè. Các bạn sẽ lấy cái khối bột ra ha. Cái khối bột hôm qua mình ủ nè. Một đêm qua khoảng 10 tiếng, ít nhất cũng khoảng 8 tiếng ha, cho đến 2 ngày. Tùy các bạn à. Bây giờ bột nó sẽ hơi dai dai một chút xíu, tại vì nó còn lạnh á. Mình kéo giãn nó ra, cho nó giãn ra một chút xíu để mình chia ra làm 2 lần. Phủ thêm bột khô ha. Cắt nó ra làm 2 đi, để một chút mình cán nó dễ á. Không có nhồi bột các bạn ha. Mình làm ra từng phần vậy nè, kéo hơi giãn giãn ra. Và nhớ phủ thêm bột khô, không thôi là nó dính dữ lắm á, tại vì bột này nó đang lạnh nè. Một chút nó tươm nước ra là nó ướt nhèm luôn á. Cán nhẹ nhàng các bạn đẩy nó ra. Bây giờ mình sẽ cắt cái xung quanh cho nó đẹp nè ha, để một chút mình chia bánh nó dễ. Rồi bây giờ các bạn sẽ chia nha. Mình cắt ra những cái sợi vừa vừa thôi. Một miếng là sẽ 2 lần cái miếng bột mình gập lại là thành một cái bánh. Miếng bột này mình sẽ được 3 cái bánh. Còn cái miếng lớn này các bạn chia ra thành 4 cái bánh nha, là tổng cộng mình được 7 cái bánh. Mình sẽ thấm nước nè. Dùng cái chiếc đũa đó các bạn thấm nước rồi cái mình gạch một cái đường, để chút 2 cái miếng bột nó dính chặt với nhau, nó không có bị bung. Mình chỉ để một cái đường ở chính giữa thôi ha. Các bạn gập bột lại nè, một miếng khô một miếng ướt, để qua một bên. Bột sẽ hơi mềm ẩm thì bánh của mình ra nó mới nở ha. Dùng chiếc đũa khô đè thật là mạnh tay để cho 2 miếng bột nó dính chặt vào nhau, nó sẽ không có bị tách rời khi mà mình chiên. Dầu sôi khoảng 180 độ là có nghĩa là các bạn để mức lửa của bếp ga là mức lửa trung bình. Còn nếu mà bếp điện thì mình để ở mức số 4/8. Thử cái miếng bột nhỏ trước ha, thấy nó nổi lên trên là dầu của mình nó vừa đó. Trước khi chiên bây giờ các bạn sẽ lấy ra, cái mình kéo giãn nó ra nhẹ một chút xíu thôi, thả vào chảo dầu chiên. Nhớ là lửa mình để ở mức lửa trung bình lớn, đừng có nhỏ quá bánh nở không kịp, mà lớn quá là nó sẽ bị chín áp. Và cứ để yên ha. Rồi cái bánh của mình bắt đầu nó nóng là mình sẽ chở nè, lật đều luôn. Đối với bánh cháo quẩy, một bước duy nhất chính là các bạn lật để cho cái bánh của mình nó tiếp xúc với dầu để nó nở đều. Còn các bạn mà không lật thì nó nổi lên trên mặt, nó không có tiếp xúc thì nó không có nở đều. Dầu rất là nóng, giống như bánh tiêu vậy đó, mình cũng phải lật hoặc là mình chế dầu lên trên cái miếng bánh thì nó mới nở. Đây các bạn nhìn thấy, đây là cái bánh đầu tiên nè, nở đều bung, nở ở bên trong nhìn thấy nó có rễ tre nè ha. Mình chiên đến khi nào mà mình thấy vàng vừa mắt. Nếu mà các bạn thích giòn thì mình chiên cho nó hơi vàng nhiều một chút, còn thích mà cái bánh nó mềm mềm xốp xốp thì vậy là được rồi. Rồi mình vớt nó lên để qua một bên cho nó ráo dầu, nhớ dựng đứng ha. Cũng lần lượt mình kéo giãn miếng bột rồi thả vào chiên. Mới bỏ vô thì các bạn cứ để yên ha, rồi xong cho nó nóng cái mình hãy lật. Cứ lật đều, lật qua lật lại, lật qua lật lại vậy nè. Đây chính là cái bước chính giúp cho bánh của mình nó nở.
Chiên xong á, thì nó vàng á, các bạn sẽ vớt lên, dựng đứng cho nó ráo dầu và bánh nó sẽ không có bị xẹp. Nhìn hấp dẫn quá chừng, cái nào cũng nở đều hết. Rồi các bạn cũng chiên tiếp ha. Tổng cộng là 7 cái bánh mình đã chiên xong. Quá trời ngon luôn, bánh nào cũng hấp dẫn hết trơn á. Giờ cháu quẩy một món bánh mà mình thấy ai cũng thích ăn, vừa có cái vị mặn mặn, vừa có cái độ thơm ngon, kết hợp thêm trứng nữa là bánh của mình rất là béo. Dễ thành công lắm các bạn. Dù là các bạn mới học làm thì làm theo các bước mà mình hướng dẫn đều sẽ thành công ngay luôn, không có thất bại đâu. Bánh mềm xốp nè, nở phình, rỗng ruột và nó có rễ tre luôn á. Cắt ra bên trong nè, không hề thua những cái bánh mà người ta bán nha. Và với cái cách làm này á, mình đã học được thì mình muốn chia sẻ đến các bạn để cho ai cũng thành công được cái món bánh này. Một cái món bánh mà mình thấy dễ ăn nên là cả nhà ai cũng rất là thích. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Nếu như chưa đăng ký thì bấm đăng ký, ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.